trời trời, đèn đóm chán ấy à, tối ấy. Rồi, hai chàng em vào xẻo lương, mình Tú Nguyễn 98 giúp quay trở bạn trong buổi tối livestream ngày hôm nay. Thật là dễ chịu, thân thuộc và thoải mái các bạn ạ, khi được ngồi trước trước màn hình livestream trong một cái tựa game cực kỳ yêu thích, cực kỳ thú vị và chơi cũng đỡ mệt mỏi. Để thú thật với các bạn là đi chơi vừa kết hợp đi chơi vừa kết hợp đi du lịch mấy hôm mà thật sự các bạn mệt hơn ở nhà. Đấy, vui thì có vui thật nhưng mà nó mệt các bạn ạ. Còn ngồi ở nhà chơi game livestream rồi làm việc nghe chừng vẫn là thứ tao nhàn hạ và nói chung là quen thuộc và dễ chịu nhất các bạn ạ. Với tựa game KMS98 thì nó đã trải qua một tuổi đời rất lâu rồi và trong không nhiều ngày nữa đâu, mình đoán là dưới 2 tuần nữa thì chúng ta sẽ kỷ niệm sinh nhật lần thứ 5 ở server quốc tế các bạn ạ. Còn ở BCQ chắc sắp đến năm thứ 8, thứ 9 thì sao rồi. Đấy, ở đây một tựa game đã diễn ra được một thời gian, có tuổi đời gọi là cực kỳ lâu rồi. Với những người chơi kinh nghiệm lâu năm như mình, không nói đến trình độ chơi thấp hay cao nhé. Đấy, mà nó phải gọi là quá quen thuộc. Tất cả các nhiệm vụ, tất cả những phó bản, quy tắc của trò chơi đều đã nắm rõ. Nói khác là làm nó cảm thấy rất là, nó như kiểu giống như không phải là cái việc ép buộc hàng ngày hay là một cái gì gọi là bài bản gì cả, mà nó như gọi là bản năng rồi các bạn ạ. Cứ vào bấm thôi, nó khá là thoải mái khi mà mình đã tìm ra được một cái công thức bấm hay là cách chơi chuẩn mực để cho lực chiến, thực lực của ta cứ càng ngày càng gia tăng. Điều đấy quả thật đó là một cái thú vui, nó nhẹ thôi các bạn, đơn giản thôi nhưng mà được lâu dài, bền bỉ và không nhàm chán. Đố các bạn. Còn một số game khác chơi thì các bạn thích thì cũng đi gật nhưng mà mệt, nhanh mệt. Đấy, chơi thì nhanh mệt. Đấy. Rồi, chào các bạn tham gia buổi livestream nhé. Hôm nay mình cũng xin lỗi là livestream lại hơi muộn một tí do dính việc. Thành ra là không thu xếp được live sớm. Chắc từ sau mình đổi qua này live từ 11 giờ đi, đúng không? Đã bảo live giờ nào live giờ đấy đi. Ông cứ từ 10 giờ ông lại đổi qua thành 11 giờ. Xong rồi cái gì? Hồi bảo 10 giờ ta 11 giờ. Chào bạn tham buổi livestream nhé. Cảm ơn bạn Duy Hoàng Anh nhé. Trong tương lai thì mình cũng định mở những khóa online để các bạn nào mà có bạn bè, người thân học môn hóa. Tất nhiên là các bạn học sinh cấp 3 rồi. Đấy, từ lớp 8 đến lớp 12 nhé. Nhưng chủ yếu thì mình ưa thích hơn dạy các bạn học sinh từ cấp 3, từ lớp 10 trở lên. Nó thú vị hơn. Đấy. Nói chung là nói những câu chuyện 18 cộng nó không cần phải e dè. Đấy, như hội trẻ con này nói nó hơi sợ một tí. Đấy. Trong các môn toán lý hóa, phong cách của mình nó là luôn luôn gắn thực tiễn vào trong môn học. Tức là học để phục vụ thực tiễn. Đấy, cho nên những ví dụ minh họa nó phải là thực tiễn. Đấy, những cái gì đấy thân thuộc ngay bên cạnh chúng ta. Đấy, mà cái chủ đề 18 cộng mà thật với các bạn là cái chủ đề muôn thuở, không bao giờ gọi là chán cả. Đấy, nên là học sinh lớn hơn thì thích hơn, vì mình đỡ phải gọi là kiểm tra ngôn từ, đúng không? Đỡ phải chắt lọc ngôn từ. Chào các bạn tham buổi livestream nhé. Đúng rồi, đợt vừa rồi mình đi khá là lâu. Đấy, đi mấy tỉnh, thật ra nhiều tỉnh. Mình nhớ mình đi suốt từ Cam Ranh ở Khánh Hòa hay gì đấy, từ Cam Ranh, Bình Thuận rồi lên qua Vũng Tàu và Thành phố Hồ Chí Minh, khá là dài. Đấy, đi khá là dài, khá là mệt. Đấy. Vui thì có vui, bổ ích có bổ ích nhưng phải nói là mệt. Cái nhẽ là người. Chào các bạn tham buổi livestream nhé. Thề với các bạn, thèm livestream. Buổi tối hôm qua mình về từ tối muộn hôm qua rồi, rất muốn livestream, mệt quá các bạn ạ. Nên là giờ mới quẩy được các bạn nhé. Giờ mới livestream được. Rất mong là các bạn vẫn luôn giữ cho vẫn luôn ủng hộ cái gì nhỉ, kênh YouTube của mình, cũng như cái tựa game này, tựa game mà đã kết nối rất nhiều người với nhau, đúng không? Chào bạn tham buổi livestream nhé. Chứ chắc chắn mình sẽ có thay lấy võ sĩ mới. Ở đội hình của mình thì Cú La Băng và Trang Béo là những vị trí có thể thay điểm rồi, cả hai con luôn. Với một đội hình mà có nhiều vị trí phải thay thế như thế, máu ấy ở tay để server 81 các bạn ạ. Ghê vai. Một đội hình mà có nhiều vị trí phải thay thế đi như thế, nghĩa là đội hình đấy
không còn nhiều giá trị đâu các bạn ạ. Đấy là điều góc nhìn tiêu cực các bạn ạ. Còn ở góc nhìn tích cực nhá, thì một đội hình có nhiều vị trí phải thay thế nhưng không quá nhiều, từ 1 đến 2 người nó lại là cái tốt các bạn ạ. Nghĩa rằng chúng ta đã tìm được con đường mới để đi rồi. Chứ mình nói thật với các bạn, nhiều người thời điểm này không thể tìm được con đường mới để đi, vì con đường hiện tại nó quá tốt rồi các bạn ạ. Nên nó là hai mặt vấn đề. Lợi thì có lợi nhưng răng chẳng còn. Đấy, mỗi một góc nhìn khác nhau, đứng ở nhiều những cái vị thế khác nhau thì chúng ta sẽ có những góc nhìn khác nhau. Cái quan trọng là các bạn có nhìn ra cái góc đấy hay không thôi. Đấy, chứ mình biết nhiều bạn, một số bạn ở đội hình hiện nay là các bạn cứ bắt buộc khi mua ạc ấy, đấy là cứ bắt buộc là phải có con này, phải có con kia, không có con đấy thì không được. Đấy thì mình thấy thật ra ấy, theo mình nhá, khi mà đã mua ạc hay khi đã chơi game ấy, cái quan trọng nhất là các bạn phải còn nguồn lực. Đấy, ví dụ như phải thay nhiều võ sĩ thì cần phải nhiều nguồn lực. Ví dụ đây mình thì mình chắc chắn là phải thay, sắp tới phải thay một con rưỡi đúng không, đến 2 con thì mình phải có đủ lực để nâng được 2 con. Đấy, bao gồm quan trọng nhất là kim cương của mình vẫn năng. Đấy là cái quan trọng nhất. Khi mua hàng mình cũng chỉ cần như thế thôi. Còn đâu cái top hiện tại của nó đừng có thọt quá ghê là được. Rồi là đội hình hiện tại cũng không cần phải mắc ping quá lúc thay khó thề các bạn. Mấy ông top ở server mình nghĩ là thay con gì còn ốp thật, kể các top server khác. Đấy, đơn giản bây giờ ví dụ như team của mình nhá, chưa hoàn chỉnh lắm. Đấy, vẫn còn thiếu vị trí tranh cơ, nhưng mới một mình con Enzo thôi các bạn đã thấy nó đã làm gọi là trao đảo khu vực đấu trường rồi. Đấy, Luffy Chill bị ảnh hưởng 9 này. Tầm này ôi, bao nhiêu đợt này các bạn ạ. Hạng 2, hạng 3 bây giờ lại ảo rồi nhá. Bây giờ có mỗi cái sông côn ở đấm nó khó ấy. Đấy, còn đâu là đánh nhau là hết. S7 chùm lấy lên hạng 2 thì mình cũng có tỷ lệ đánh lên hạng 2. Lão Luffy Chill vẫn đập, có tỷ lệ đập được lão Đồng Tà. Đấy, nên là top bây giờ lại hay rồi đấy. Mình đi công tác không đi với người yêu, hơi buồn một tí là không cho người yêu đi cùng được đấy. Sao thầy không làm lại series cho người mới? Các bạn người mới vui lòng là xem lại các video cũ, còn cho không hiểu lên trên group tham khảo nhé. Ngoài ra thì các bạn luôn luôn có những cơ hội, đó là chơi mà thấy sai thì có thể sửa bằng cách là chờ đợi, nạp một chút và chờ đợi một chút. Còn tất nhiên các bạn nạp nhiều thì đỡ phải chờ đợi hơn ở chính server đấy, hoặc là các bạn nhảy server mới. Nhìn chung game này không rất là khó chơi nhanh rồi. Còn đâu các bạn nào muốn chơi nhanh, sửa sai nhanh ấy, chơi nhanh ấy, thì các bạn vào kênh của mình mua hàng. Nó không có nhiều lắm đâu, thật sự các bạn là cung lúc nào cũng không đủ cầu đâu. Đấy, số lượng ạc nó khá là ít vì không nhiều người bán đâu các bạn ạ. Và giá của nó thì thật ra là theo mình đánh giá nó rất là rẻ rồi, nhưng so với các bạn mà chơi ít lạp ấy thì nó vẫn đắt mà. Theo mình là rất là rẻ rồi các bạn ạ. So với việc các bạn tự nạp nhé. Nhưng mà ngay lập tức mà dồn 3-4 triệu vào để nạp thì nghe chừng với một số bạn thì nó cũng hơi mệt một chút. Nhưng nhìn chung thì theo mình đánh giá là rẻ. Đấy thì các bạn lựa chọn là vào mua ạc, mua ạc trên kênh YouTube hoặc là vào group mua bán cũng được. Đấy. Nhưng mà trong quá trình mua bán thì mình rất mong các bạn nhé, nếu như không muốn nói bắt buộc, đấy là hãy lựa chọn một người làm trung gian, đó là mình. Đấy, để tránh lừa đảo. Mất chả bao nhiêu đâu so với cái giá trị ạc các bạn mua đâu. Đấy, tí không bằng một góc đâu. Đấy, bù lại các bạn đảm bảo có cái sự an toàn, chứ thật sự trong vòng hiện nay là khoảng độ 1 tháng gần đây thì với các bạn gần chục vụ gọi là kiểu lừa đảo hoặc là giao dịch lỗi, tất nhiên là không có mình trong đấy. Đấy, và người chơi cảm thấy rất là ức chế. Đấy, vẫn nói là bỏ vài trăm hay vài triệu ra để đổi lại nhân phẩm người này người kia, nhưng mà thề với các bạn mất tiền là cay rồi chứ. Đấy, nó tạo ra một cảm xúc rất là tệ. Ngoài ra sẽ có một cái mong muốn nữa là hận đời trả thù đời. Đấy, tức là mày đã lừa tao, tức là đời đã lừa tao thì tao không được gì phải tốt lại với đời cả, đúng không? Tao phải trả thù đời, hận đời đấy các bạn. Đó là một cảm giác cực kỳ tệ bạc luôn các bạn ạ. Theo mình thấy hiện nay ấy, thì ra ngoài đường nhá, chả có ai là người tốt hẳn và chả cũng có ai là người xấu hẳn. Cái người tốt hẳn ấy, nó chiếm một tỷ lệ rất bé. 10 người may ra được 1-2 người, chỉ mình đánh đoán chỉ có 1 người. Còn lại là 8-9 người các bạn ạ. Đâu, còn lại là khoảng độ 4-5 người là người ta tốt nhưng người ta chưa hiện ra cái xấu thôi. Người ta chưa hiện ra thôi vì người ta không phải bị dồn đến cái mức đấy. Đấy, người ta chưa dồn mức đấy. Khi đến một cái mức nào đấy người ta dồn đến cái mức đấy, rơi về tình huống đấy là họ sẽ lừa. Chắc chắn một điều các bạn ạ, ở đây đã có rất nhiều người từ hồi Việt Nam nhé, giao dịch với mình cũng khá nhiều. Đấy, mình không nói là tất cả đâu nhá. Đấy, có một số người đã dịch với mình rất nhiều từ hồi Việt Nam. Đấy,
Và lừa mình ngay ở phần bên Việt Nam. Giao dịch 4 đến 5 lần, đến lần thứ 6 lần thứ 7 thì lừa mình. Và tất nhiên số tiền nó to. Đấy, mình mới nhớ. Còn bên này thì sang bên này thì mình ít bị thế rồi, vẫn bị 1-2 vụ đấy. Vẫn bị. Cả nể mà. Vẫn bị. Vẫn bị 1-2 vụ. Nhưng mà nó còn ít hơn so với bên Việt Nam. Ít bị lừa hơn so với bên Việt Nam, mà càng ngày càng ít đi. Mình còn bị lừa cơ mà các bạn. Đấy, vì đã là tin họ giao dịch tốt 3-4 lần rồi. Nhưng đến một cái lúc ý, tại cái thời điểm đấy họ gặp phải một cái sự cố gì đó, hoặc là họ nhìn đến một cơ hội gì đó, đúng không? Họ có thể hại mình và họ không bị ảnh hưởng gì, thế thì họ làm thôi. Đấy cũng là điều dễ hiểu mà. Đấy, thế nên là thật với các bạn là theo mình ngoài đời chỉ có một người tốt, 10 người cho một người là người tốt thôi. Còn đa phần là người tốt nhưng mà chưa đến lúc họ xấu thôi, nhưng không phải là họ xấu hoàn toàn nhá. Rồi, hai bên đang đánh khá cân kèo đúng không các bạn? Họ chưa đến lúc họ xấu đâu. Thế là các bạn nào mà tin người thì thật sự rất là nguy hiểm, thật sự cực kỳ nguy hiểm luôn. Đấy. Còn có những cái người mà gọi là còn lại là khoảng độ 2 đến 3 người nó xấu hẳn thì thật ra những cái loại đấy lại rất là dễ đối phó, thật sự. Thì đối đầu với mấy cái tay nhiều cậu bê váng thì thật sự với các bạn nó rất là dễ, mấy cái bạn xấu hẳn nó rất là dễ đối phó. Nên là trong giao dịch ý, đặc biệt là những bạn là gọi là có thể gọi là khách hàng quen hay thân thiết của mình đấy, đôi khi các bạn vẫn bị mình làm khó theo cách gọi của các bạn nhé. Còn mình thì luôn luôn gọi nó là cẩn thận, chu đáo. Đấy, thì các bạn mong thông cảm cho mình. Đấy, mình cũng chỉ muốn là tất cả thôi. Chứ khi mình mua bán làm việc mọi thứ kể ở ngoài đời lẫn trong đời, ở trong game, mình đều muốn mọi thứ diễn ra nhanh nhất có thể. Mình lấy tiền về nhanh nhất và các bạn cũng phải nhận tiền về nhanh nhất, đúng không? Đấy, nhưng mà cái mục đích đạt được nó lại không, mục đích lại không đạt được, thế thì lại hỏng, lại không ổn. Đấy, thế nên là các bạn rất là mong hiểu cho mình. Rồi, chào bạn theo buổi livestream nhá. Cái không chọc mất cả link YouTube à? Đấy, mà các bạn nào mà hiện nay đang chỉ có một mình nick Facebook để đăng nhập game thôi ấy. Đấy, đặc biệt các bạn sẽ server mới nhé, server cũ thì khó nói, không nói làm gì. Còn các bạn nào ở server mới, đặc biệt là các bạn chuẩn bị lập server ấy, lập ạc ấy, đấy, thì các bạn nên tham khảo cái cách cái gì nhỉ? Tạo tài khoản sao cho nó đầy đủ. Đấy, đầy đủ thông tin bảo mật. Không nói là để mua bán cho nó dễ, mà đảm bảo các bạn là khi các bạn chơi ấy, thì các bạn sẽ không bị thất lạc. Đấy. Rồi, team mình đang lại là người chiếm lợi thế các bạn ạ. S7 chùm đang gặp vướng. Đấy, team của S7 chùm thì gần như hơn mình về mọi mặt, chắc chắn là như vậy rồi. Nhưng đây sự kết hợp của nhiều người với nhau, đúng không? Không phải là một cái một để mà so sánh 1-1. Ok là ông Khương Trọng nhá. Ông mà còn nick Facebook vào được thì ông lên tạo một cái liên kết chờ sẵn trên Game Central iCloud nhé. Ông có thể nhờ tôi, tốt nhất ông gửi tôi làm cho. Đấy. Để sau này nhỡ may mà nó có vấn đề gì thì mình còn phương án dự phòng. Nói chung dự phòng chẳng bao giờ là thừa cả. Đấy. Còn tất nhiên các bạn nào mà mày mò không được thì cứ gửi mình hỗ trợ hết mấy cái đấy mà. Đấy. Đặc biệt những bạn nào mà đã mua ạc của mình thì chắc chắn là miễn phí khoản đấy rồi. Đấy. Các bạn yên trí thì chơi nó sẽ đỡ lo hơn. Đấy. Chỉ hôm trước lão Phương Trọng bao rồi là xin mất nick, không phải do ai cả mà do cái hệ thống nó thế. Tức là cái hệ thống gọi là IT nó dễ, cái công nghệ của nó thế. Đôi khi lỗi chẳng phải tại ta, đúng không? Đấy, nhưng mà nó diễn ra như thế đành phải chấp nhận đấy. Nhiều bạn này chầy cối cái đổ bừa đổ má này nó phí. Nhiều tay không phải chí mèo đâu các bạn ạ, hắn gọi là ăn người đấy các bạn ạ. Hắn vì hắn trả lại tiền đền bù khắc phục hậu quả rồi nhá. Nên là mình không muốn nêu tên đích danh cái người đấy ra. Đấy. Toàn anh em trên bến dưới thuyền với nhau, chơi với nhau, kinh nhau, không biết qua bao nhiêu server, không biết qua bao nhiêu ngày, ngồi offline với nhau rồi. Các bạn ạ, nhưng chỉ vì có cơ hội lừa tiền, lấy tiền là họ lấy thôi. Các bạn ạ. Không phải gì đâu. Đời nó ghê lắm. Đấy, còn đâu mình vẫn nói với các bạn, tầm này cái gì cũng phải trên 100 tỷ. Nói thật chắc mình cũng chả ấy đâu, vì mình biết là không ăn được đâu. Thật. Không ăn được với các bạn ạ. Nên các bạn nào mà có ý định lừa đảo thì đừng nhá. Đấy, bây giờ đặc biệt với những người đã bị xác minh danh tính như là mình rồi ấy. Đấy, địa chỉ nhà cửa mặt mũi tròn méo ấy, họ biết hết cả rồi ấy. Thì tốt nhất là đừng có làm cái gì mà
vi phạm cả. Đấy, vì dính ra đến tiền là không dễ dàng để mà chối bỏ, để mà trốn chạy đâu. Đấy. Chứ ngày xưa nhá, mình còn nói trêu các bạn là nếu như mà số tiền nó lên mức khoảng trên 100 tỷ đúng không, là mình có thể sẽ lừa đảo. Nhưng bây giờ thôi mình chịu các bạn ạ. Mình đã tiếp cận với những sản phẩm có giá trăm tỷ rồi, hàng chục tỷ, hàng trăm tỷ mình biết rồi các bạn ạ. Dính đến nó không, trời ơi, pháp luật nó, ông đố ông chạy sang nước ngoài mới bị xích về, ông đừng tưởng. Đấy, đã dính dáng đến càng tiền to thì nó càng phải gọi là chặt chẽ các bạn ạ. Đấy, tiền nhỏ nhỏ có khi nó còn tha tội rồi. Vài trăm vài triệu thôi cho tha là đéo thèm đánh, là đéo thèm một truy cứu. Coi như bố thí cho mày, đỡ mất thời gian. Các bạn ạ, càng nhiều tiền nuôi nó truy nó càng không chạy được, chứ đừng có tưởng là nhìn thấy cục tiền to mà đỡ được đâu. Ăn tiền của người khác không bao giờ dễ cả. Rồi, S7 chùm đang tàn sát phe mình. Và vị trí Enzo vẫn là vị trí phải nói rằng sáng giá nhất ở cả hai bên. Nguồn sát thương mạnh mẽ nhất, khả năng phòng thủ tốt nhất cũng đều là từ Enzo mà ra. Nhầy nhất luôn ấy. Ngày trước Sơ Mi Lôi nhầy nhất đúng không? Rồi Sơ Mi Lôi xếp sau. Chúng ta xem Enzo đấm ai. Saki thì một hit thôi. Ai là người thứ hai đây? Rồi, đấy, thằng Maxima này vẫn là cái thằng tanker. Mình nói thật với các bạn là người ta vẫn sẽ rất là khó để thay thằng Maxima này. Chắc chắn luôn. Các bạn xem. Rồi theo mình nhá, thằng Yashio Thổ lại là thằng phải out meta trước thằng Maxima này. Vì Yashio Thổ nó là thiên hướng phòng thủ. Rồi sẽ có con đấm chết ở thằng Yashio Thổ, nhưng mà không đấm chết ở thằng Maxima. Nó rất là dễ phối hợp. Hiện nay thì có một con khắc ở Maxima là con Terry sói đói. Có điều bản thân Terry sói đói thì lại dễ bị đấm chết quá. Đấy, thế nên là thời điểm hiện nay mình vẫn thấy Maxima là con có cảm giác được bền bỉ. Theo mình thấy khéo bền hơn cả Ellie ấy. Vì sau này Ellie vẫn sẽ bị con Istik cắn chết, cắn phát chết ngay. Chỉ mong thầy giảng đạo. Bây giờ mình cũng không biết được mấy đâu, đợt này đi nhiều hơn nên cũng biết thêm một chút. Chứ ở đâu thật ra kiến thức của mình nói thật với các bạn là so với nhiều người khác nó như là con muỗi các bạn, như là hạt nước giữa lòng đại dương ấy. Thật sự các bạn, mình đi ra ngoài mình gặp nhiều người, thật sự mình có những cái lĩnh vực mình chả biết cái gì đâu, thật. Người ta nói chỉ biết ngồi nghe thôi. Rồi, Enzo vẫn là siêu khỏe ấy, chỉ có Enzo mới đấm chết được Enzo. Đúng không? Không ai đấm nổi. Mạng này không biết sao đây. Tay không chọc gáy. Chỉ có Enzo mới đấm được Enzo luôn các bạn. Con Hotaru vẫn là con bựa nhỉ. Yashio Thổ chết rồi các bạn. Yashio Thổ thì cũng có cách giết mà. Em lừa người ta 2 củ trốn ra Campuchia. 2 củ đi các bạn. Kiếm đâu mà trả được. Bố mẹ các bạn kiếm đâu mà trả được. Rồi, không đấm nổi S7 chùm. Team của hắn hơn mình nhiều thứ quá. Nhưng vẫn có tỷ lệ đấy các bạn ạ. Mình đánh 10 mấy trận là thế nào cũng có một trận thắng đấy. Thật đấy, anh em trong nhà còn có thể lừa được mà các bạn. Đấy, người ta rơi vào đường cùng rồi các bạn ạ. Người ta phải lừa thôi. Để người ta sống. Còn anh em họ hàng người ta bị lừa trên mức chết. Đấy, nhưng bản thân họ không lừa thì họ chết, nên là họ sẽ lừa. Thế là các bạn mà muốn giữ được cho mình cái sự an toàn đấy, thì nên là lúc nào cũng nên nghi ngờ, lúc nào nên cẩn trọng. Có một tay nhá, mình vẫn không phục hắn. Đến thời điểm này mình phải nói mình không phục hắn. Hắn rất nhát chết trong mắt nhiều người chơi game Quyền Vương này. Đấy, đặc biệt ông hay mua bán hàng của mình, thề với các bạn thế nào cũng có tay chửi hắn là hèn, thằng nhát chết, thằng gọi là thằng ngu luôn ý. Thật sự với các bạn, nhưng mình thấy tầm này mới biết ai là người ngu, ai là người khôn. Mình cực kỳ gọi là phục cái cách gọi là mua bán của hắn. Đúng phong cách, sớm muộn hắn cũng giàu rồi. Chính như tay Khải Bùi các bạn ạ. Đấy. Mình không dám tiết lộ chi tiết nha, nhưng hắn vẫn mua bán hàng đấy. Nhưng mà hắn không lộ danh. Xin lỗi ông Khải Bùi nhé.
Nào thắng được, mình phải lấy một con tanh về mình sẽ thắng được. Và tất cả các đích cái bùi giao dịch đều qua mình hết. Đấy. Không một lần nào hắn không qua mình, và tất ý là mất phí đấy. Đấy. Và tất nhiên hắn chưa bao giờ dính một vụ nào bị lừa cả. Cực kỳ chắc ăn luôn, cực kỳ cẩn thận luôn. Và các bạn biết là các bạn nào giao dịch với mình thì biết được cái phí so với giá trị nó quá là bé. Đấy, đảm bảo đầu óc lúc nào cũng thảnh thơi. Đấy, thoải mái mà chơi, không phải ngồi lo nghĩ gì cả. Mật khẩu ấy xong còn không bao giờ thèm đổi. Riêng tay Khải Bùi mật khẩu giao dịch xong không bao giờ thèm đổi. Phải nói là cực kỳ gọi là, theo mình đánh giá là cực kỳ gọi là phong cách, cực kỳ gọi là kiểu chuyên nghiệp ấy. Đấy. Mua về chỉ cần biết dùng thôi. Mấy cái phần dịch vụ ấy, có thằng khác nó lo, thuê người khác làm, mình chơi là chơi thôi. Không cần phải làm ba cái việc nó nhang nhăng ấy. Gọi là gì, mất thời gian thôi. Đấy. Cực kỳ gọi là chuẩn mực luôn. Đấy. Còn mình biết nhiều ông hay mò mạch tọc mạch mò, thường thì các bạn trẻ hay lên làm điều đấy, các bạn sẽ có thêm nhiều kiến thức hơn. Mình là một người như thế mà. Đấy mình bảo rồi, đánh mấy trận là thế nào có trận thắng. Đấy. Nhưng mà thề mình khuyên các bác nào mà bận quá thì không có thời gian mò thì không lên là ngồi mò, lằng nhằng tốn thời gian. Và các bạn mò xong thì nó cũng không đạt được chỉ số tốt, vẫn cuối cùng vẫn bị rủi ro. Đấy. Vụ 50 triệu chứ cũng là một ông như thế đấy. Ông ấy giao dịch qua mình đến chục lần, đến lần thứ 11. Đấy thì ông ấy không. Đến lần thứ 12 thì dính. Đấy, suýt mất 50 triệu đấy. Mất 50 triệu ấy, theo nghĩa đen không phải nghĩa bóng nhá. Chính xác là 52 triệu. Bao nhiêu công sức mới đòi lại được đấy. Cũng đòi được, ý là tốn nhiều công sức. Đó, cháu hãy tham buổi livestream nhé. Thật ra tiền nó là đại diện, nó là cái gọi là đại diện này, hay là cái đặc trưng cho giá trị của hầu hết các thứ, trong đó cả tình cảm. Đấy. Thế nên cái việc người ta đo nhiều thước đo ấy, hay là sẵn sàng đánh đổi nhiều thứ ấy, vì tiền, đó là điều rất dễ hiểu các bạn ạ. Điều rất dễ hiểu. Đấy. Có điều thì phải cần có cái sự hiểu biết, đó là cái gì của mình các bạn ạ. Cái phải rất là quan trọng nhé. Cái gì là của mình, do công sức của mình, do quyền thừa kế của mình, ông cha tổ tiên cho mình, đúng không? Bạn bè phải văn bản rõ ràng, thống nhất rõ ràng, ghi âm lại kiểu đấy rõ ràng, đúng không? Đấy thì phải nhận là của mình. Khi mua bán thì phải nhận là lợi ích của mình. Còn cái gì không phải là của mình thì chớ có ngộ nhận là của mình. Đỏ này, à đây mới là cái đỏ này. Ê, áo đèn thế. 14 lần nó sẽ cơ hội ra đỏ này các bạn ạ. Cái gì là của mình thì anh nhận là của mình, còn không là của mình thì đừng có âm mưu vọng tưởng là sẽ chiếm đoạt của người khác. Các bạn liệu có để cho người khác chiếm đoạt đồ của mình không? Mà các bạn âm mưu đi chiếm đoạt đồ của người khác, đó là mộng tưởng, đó là ảo tưởng. Và đó là một trong những nguồn cơn rất là lớn gây ra gọi là phạm tội anh thế đấy. Vào tù ra tội gây xích mích, lừa đảo anh thế đấy. Đấy các bạn ạ. Mình xem kết quả đi Bảo Ngọc nhá. Lúc này đang dạy học sinh. Mình lừa đảo bị phát giác à? Mình thật ra là phát giác một tay lừa đảo thì đúng hơn. Đâu tầm này thì nói thật với các bạn, làm sao mình dám lừa đảo được. Mặt mũi mình còn đang phải tạo dựng uy tín. Nhưng mình nói với các bạn là mình mới không, bây giờ thì không còn gọi là mới nữa rồi. Mình có tham gia với thị trường bất động sản với những cái sản phẩm nó giá trị lên tới hàng tỷ, thậm chí hàng chục tỷ. Và chắc chắn đấy, đó phải là một cái giao dịch uy tín, được đảm bảo một cái uy tín mức độ rất là cao. Đấy, thế nên là cái uy tín của mình ấy, nó lại càng phải được đề cao lên nữa. Đấy, thậm chí còn phải bỏ tiền ra để mua cái uy tín. Đấy. Chứ không phải là bán rẻ uy tín nữa. Đấy, và thật sự sau này theo mình đánh giá nhé, đấy, nó sẽ còn rất nhiều cái mảng nó đề cao cái sự uy tín. Hiện nay theo mình thấy nhá, riêng về mảng các bạn có thể dễ nhìn thấy nhất đó là mảng di động ấy, mảng bán điện thoại. Sở dĩ FPT Shop và Thế giới di động có càng ngày càng phát triển kinh khủng khiếp. Đấy là hai cái đơn vị bán lẻ nhá, bán lẻ điện thoại di động. Mà trước đó thì các bạn biết thừa, đó là ngóc ngách nào, khu thôn phố nào nó chả có cửa hàng bán điện thoại, đúng không? Và chắc chắn là các cửa hàng bán điện thoại đấy chắc chắn đấy, là rẻ hơn so với Thế giới di động và FPT Shop để nhiều lắm khác. Ít nhất là theo mình đánh giá phải rẻ hơn từ, ví dụ điện thoại iPhone mà 10 triệu nhá, thì mua đấy bao giờ phải 11 triệu, gọi là khoảng 10% đi, đúng không? Con số quá lớn chứ.
Đấy con số quá lớn đúng không? Đấy, đã được 10% là con số quá là ghê rồi. Nhưng người ta vẫn lựa chọn đấy, những cái nơi đắt như là Thế giới di động, FPT Shop để người ta mua hàng. Về máy vi tính cũng thế đó, đồ điện tử nhé. Đấy. Tại sao như thế đúng không? Chính là người ta đề cao cái sự uy tín. Đấy. Nên là trong tương lai mình nói thật là các cửa hàng bán lẻ không mang thương hiệu lớn ấy, vẫn sẽ tồn tại, nhưng mà nó sẽ không thể đọ lại được với những cái ông lớn như kiểu Thế giới di động hay FPT Shop. Đấy. Quá ghê gớm luôn. Nói chào bạn trong buổi livestream nhé. Thôi quy hình như là cũng cài trên máy tính ấy, nhưng mà mình lười lắm. Quy mình quay clip thôi nhá. Đấy. Rồi vào đánh PK nhá. Nhiều ông bắt đầu kêu rồi đấy. 19 dương này, hôm trước mình mở 20 dương. Đấy, hôm nay thử mở 19 dương xem thế nào nhá. Đấy, Lê Kim Cương thích lắm. Mấy cái tuần này cày nhiệm vụ này sướng vai luôn. Kim Cương có cho nhiều mở phê vai. Cấp của nhiều người có hiểu hơn lãnh đạo. Thật ra là tùy thôi, nhiều góc độ khác nhau. Tay Khương Chọc cứ nghe như kiểu là cộng sản đấy nhỉ. Mình thì mình khá là thích tư bản ở cái kiểu cộng sản thì cho rằng tư bản là bóc lột người lao động các bạn ạ. Đấy, người lao động người ta làm ra 10 đồng thì ông chủ chỉ trả cho người ta 1 đến 2 đồng ấy chẳng hạn, kiểu thế. Đấy, còn đâu là đút túi hoặc là làm cái gì đấy khác đúng không? Hoặc là trả, nói chung là không chịu trả cho người ta nhiều, mình trả cho người ta ít, còn cắt phế khá là nhiều. Đấy là góc nhìn của gọi là vô sản nhé. Đấy, còn tư bản thì người ta lại nghĩ khác đi, người ta lại nghĩ rằng là chính họ là những người tạo công ăn việc làm cho những người lao động đấy, không có họ thì người lao động chẳng có được cái gì cả, chẳng có 1 hay 2 gì cả đâu. Chẳng có cái gì ấy, có 0 đồng luôn, vô sản luôn ấy. Đấy, và mình hiểu thế là đúng chứ, đúng không? Đấy, không bên nào là sai đâu các bạn nhé. Ở góc nhìn khác nhau thôi. Đấy, mình thì mình vẫn ở thời điểm hiện tại thì mình vẫn thích thiên hướng theo kiểu tư bản hơn. Đấy, vì cái nhà nước của mình, cái công nghệ của mình ấy, các bạn nói thật với các bạn là vô sản là phải hướng tới cái trạng thái là không có làm mà vẫn có ăn. Đấy, Huấn Hoa Hồng lúc ý lụi tàn luôn. Huấn Hoa Hồng lúc ý đi về cát bụi rồi. Không có làm vẫn có ăn thật luôn. Máy móc có làm hết, con người chỉ hưởng thụ thôi. Đấy mới là chủ nghĩa vô sản các bạn ạ. Đấy, nhưng mà có lâu mới tiến được như thế, chẳng biết mấy trăm năm nữa, hoặc cũng có thể là không bao giờ, hay là ý là mình chết đi rồi vẫn chưa được ấy. Đấy. Thế nên là thời điểm hiện tại nhà nước mình cũng không phải là theo con đường vô sản hoàn toàn đâu các bạn ạ. Đấy, mà nói thật với các bạn là mang hơi hướng của tư bản nhiều hơn. Đấy, nghĩa là đồng tình với cái việc đó là phải có những ông chủ lớn. Đấy, bóc lột cho vào kép nhá, người lao động. Đấy, hay nói cách khác ở góc nhìn tích cực, đó là tạo công ăn việc làm cho người lao động. Đấy, thế thì đất nước mới phát triển được. Đấy, và bằng chứng là Việt Nam đang vượt bậc về kinh tế so với Triều Tiên, so với ai Cuba về mặt kinh tế nhá. Đấy, những cái nước cộng sản. Mình làm về mảng bất động sản thì mình nghĩ là chỉ có mua về bán thôi, chứ còn làm gì. Kể cả bên chủ đầu tư cũng phải bán, đúng không? Chủ đầu tư làm ra không bán thì tự dùng à, đúng không? Mình làm về bên gọi là tư vấn thì đúng hơn. Có rất nhiều các dự án khác nhau, trong đó thì mình nhận một vài cái dự án nào đó mình cảm thấy an toàn, tiềm năng, cho được cái sự an toàn, tức là nói chung là đã đầu tư phải có lời rồi đúng không? Đấy, nhưng mà nó kèm theo rủi ro, ý là cái rủi ro nó hạn chế thấp nhất, và lời thì cũng cố gắng là cao nhất có thể. Đấy, và đảm bảo mặt pháp lý an toàn vân vân. Khi người ta xuống tiền, đặc biệt những người quen biết của mình, họ an tâm. Đấy, họ bỏ đồng tiền ra mà họ không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Đấy, vì mình tư vấn chuẩn cho họ rồi mà. Đấy, hướng tới kiểu như vậy. Đấy, tư bản rất sòng phẳng, chả ông nào sòng phẳng. Nó phải có pháp luật nó đè vào thì nó mới sòng phẳng được các bạn ạ. Chứ nó không có ông nào là sòng phẳng bằng tiền bạc đâu. Ai cũng muốn ăn chặn của người khác, thật với các bạn luôn. Nó phải có cái gì đấy nó kìm kẹp, nó khống chế. Nhà nước ấy, đấy, quyền ấy, đâu không, chả có thằng nào mà nó gọi là tư bản nào là nó không gọi là cái gì, gọi là không ở đâu rồi, không gọi là muốn gọi là ăn chặn đâu. Ui rồi các bạn, sóng phẳng.
Nói ông các bạn, chính những thằng Tây với lại những cái thằng láo nhất các loại luôn, Tây trắng ấy, không phải Tây đen nữa, là những cái thằng bố láo nhất luôn, những cái thằng gọi là độc ác nhất luôn, nhất của cái quả đất này luôn. Còn đâu Nhật 4 cũng độc ác, Trung Quốc độc ác, Việt Nam mình cũng độc ác lắm các bạn ạ. So với Tây trắng không là cái gì cả. Nó là những thằng thông minh nhất mà, nó độc ác nhất. Thôi vào đánh PK nhá. Đúng rồi, thời điểm hiện tại thì chưa thể có máy làm hộ con người được. Ông nào làm thì có ăn nhá, không làm thì ăn cái nịt nhá. Thời điểm chúng ta. Còn các bạn nào mà muốn không làm có ăn thì không biết mình có đầu thai thành ý mình đầu thai thành cái gì nữa, nhưng mà thôi cứ gọi là hẹn các bạn ở một cái kiếp nào đấy, đúng không? Nhưng không phải kiếp này. Ok, đâu rồi nhỉ? PK chỗ nào ở đây, chỗ này. Rồi, first strike là chế độ của tuần này. Các đòn đánh đầu tiên sẽ gia tăng thêm sức mạnh. Còn đâu ai là gà mà bị lùi dáng chịu ơi. Đấy. Chứ nói thật với các bạn, trò gì cũng thế thôi, mà không có kiến thức thì đều sẽ mắc phải sai lầm, đều phải trả giá để học kiến thức. Đấy. Còn các bạn tất nhiên là bái là một người thầy tốt, uy tín thì các bạn sẽ phải trả một mức phí theo mình đánh giá là rẻ nhất để có chất lượng tốt nhất. Cà phẩy Terry quá đơn giản, trận đấu này sẽ làm trận đấu dễ dàng. Việt Nam mình không phải ai cũng hiền đâu các bạn ạ. Không, Việt Nam cũng không hiền đâu. Việt Nam đang ra ngoài gấu phết đấy. Đấy. Có sừng có mỏ đấy, không phải Việt Nam mình đơn giản dễ bắt nạt đâu. Chúng ta có ca phẩy, có Rapeto, mình cái su khắc tinh. Ai mà tiền bạc không mua được tình yêu. Tiền bạc theo mình thấy mua hầu hết các thứ thật luôn. Vì thật ra là để có được tiền bạc, người ta phải đạt được cái trình độ nào đấy các bạn ạ. Ngày xưa thì mình vẫn biết có những người có tư tưởng, những người lớn tuổi hơn mình nhé, bề trên mình có tư tưởng. Theo mình đánh giá ở thời điểm này là cổ hủ. Nghĩa là gọi là khinh những người giàu, cho rằng họ là những người gọi là không tốt à. Đấy. Tí xấu ki bo, vân vân mây mây. Nhưng theo mình thì mình rất là nể những người giàu. Đấy. Họ có rất là nhiều thứ đáng để cho chúng ta học hỏi các bạn ạ. Đấy. Và tất nhiên họ giàu thì họ phải có tiền, đúng không? Đấy. Và tất nhiên ở đây ý của mình là tiền là người ta tự kiếm được, chứ không phải là kiểu thừa kế. Những người thừa kế thì thật sự là sẽ hơi yếu hơn một chút. Đấy, họ sẽ cần phải cố gắng hơn. Đấy, chứ không phải mỗi thừa kế xong là xong đâu các bạn ạ. Nhiều đại nó con tanh ông hãy ngồi chém. Hãy ngồi chém để lỡ cái gì không biết. Đọc chat chậm 10 phút nhỉ. Ok lão Huy Hà nha. Đấy. Ở lão Huy Hà chỉ một nạn nhân đấy. Ok, không phải ông nào khác đâu, chính ông Huy Hà ấy. Hài vai. Giao dịch với hắn bao nhiêu? 3 hay là 4 lần rồi đấy. Xong rồi đến lần thứ 5 thì bị hắn lừa cho. Tất nhiên là không có mình trong vụ đấy. Cái lao Huy à, chết buồn cười. Không hiểu. Ông ấy hình như nhiều tuổi hơn cả mình mà các bạn. Vãi cả trưởng. Ý mình ở đây là lão ấy cũng kinh nghiệm trong cuộc sống cũng nhiều rồi, trải qua nhiều đắng cay ngọt bùi rồi, thế còn dính cay vãi. Thật thì em ngồi em nghe không thôi cũng đã cay rồi, thì đừng nói là bác lại là người trong cuộc thì nó còn ức chế đến cỡ nào. Nhưng mà xin lỗi bác, em vẫn phải cười. Hài vãi cả xoài luôn đấy. Tenny đấm chết hết mà các bạn, không tha bất kỳ một ai. Đấy, ca phẩy nhá. Ông chết khỏe. Tenny thật ra không đấm, ông sẽ tự chọn cái nào. Ui giời ơi. Ô, hết giờ à? Lỗi sao ấy, thằng này nó lại. Rồi, mình nghĩ trận đấu kết thúc rồi. Ok, bye bye VN Dung. Một người chơi hiếm hoi ở server cũ, server 48. Mình không bảo là tiền mua, nhưng mà nó mua theo kiểu như nào nhỉ? Là công cụ thôi.
Nói là mua thì nó cũng hơi hơi gọi là phản đam quá nhỉ. Đấy, gọi là phản kim sẽ là khắc tinh của Trang Béo. Đấy, nó là công cụ thôi. Đấy, không có tiền thì sẽ không có được tình yêu, theo mình là thế nhá. Đấy, còn có tiền thì các bạn sẽ rất dễ dàng có được tình yêu, nên có thể hỏi là gọi là mua trong ngoặc kép cũng được. Nó không phải là điều kiện đủ nhưng là điều kiện cần các bạn ạ. Đấy, còn chắc chắn không có nó thì không có tình yêu. Đấy là một cái chắc chắn. Có thể có ít thôi cũng được, không cần quá nhiều, nhưng phải có. Mình không phải là một người thực dụng đến mức gọi là bạc bẽo như thế đâu. Đấy, rất nhiều bạn học sinh nhá, mà mình biết học sinh thật nhá, hoặc là kẹt tiền trong đợt đấy nhá, mình vẫn chấp nhận là cho nợ phí hoặc là thậm chí giảm giá phí mà. Đấy, chứ có phải là mình ấy đâu. Đấy, nhưng ý mình nó là một cái công cụ không thể thiếu được. Thôi anh Hiệp anh anh phũ quá. Đấy, chứ mình nói thật với các bạn, mình không phải giàu có đâu, mình vẫn nghèo lắm. Đấy, vẫn phải làm việc quần quật thì có được chơi đâu, đúng không? Các bạn chơi phải nghĩ ngợi đâu. Thế tôi còn vẫn phải vừa chơi vừa ngồi nghĩ, đúng không? Đừng chơi ngu hàng trước nữa. Đấy, chứ còn ây chà, còn đâu thì như nào nhỉ? Mình biết là đa phần thì chúng ta là những người nói là không có tiền thì cũng không đúng, nhưng vẫn là trong những người gọi là chưa thuộc cái tốt những người giàu có, đúng không? Đấy, đâu như lão Hiệp Ga đúng không? Ông chơi mấy ngày ông đã lên VIP 15 rồi, anh em đỡ làm sao được. Thật thực sự với các bạn, giờ lão ấy nói gì chả đúng, đúng à? Ông mê hoặc cái ấy. Mình dạy hóa mà bạn Phúc Nguyễn Minh gì đấy. Tại Phúc Nguyễn Minh hình như lần trước lừa đảo một lần rồi sao? Tên quen đấy. Nhầm thì xin lỗi nhá. Mình cũng là hay sao ý, không có ý là khẳng định nhá. Đấy, nên là mà mình đăng các video dài trên 1 tiếng ấy thì YouTube nó không cho phép những cái kênh mới được phép đăng, chỉ cho phép những kênh cũ được đăng thôi. Ý là cái kênh nó có đủ số lượng gọi là đăng ký ấy, rồi là đủ một cái điều kiện nhất định nào đấy ấy. Có điều kiện ấy mình đách nhớ kỹ đâu. Cái này nhát không dám đăng Trang Béo giả. Đấy. Đấy, không đủ kiện nên đăng lên trên đấy. Ngoài ra nói thật là mình cũng muốn quảng bá, quảng cáo. Đấy là mình có dạy học sinh môn hóa. Thêm học sinh, bây giờ dạy online, thêm học sinh gọi là mới càng tốt. Đấy. Nhưng mà vẫn gọi là chưa gọi là tâm huyết lắm nhỉ. Đáng nhẽ là phải có bài bản. Đấy nó chỉ là cái video gần nhất, nó là cái buổi 2. Đáng nhẽ chuẩn phải là từ buổi 1. Đấy, buổi 1 xong rồi bắt đầu buổi 2, buổi 3, buổi 4 vân vân. Nghĩa rằng là nó phải có một cái thứ tự, hay còn gọi là đấm biết chết được Trang Béo không. Đấm ấy, mình nghĩ là sẽ giết được. Ấy, trâu lắm. Kìa Mao đang đánh. Đang nói đâu rồi nhỉ? Thầy có biết có tiền là bị Amber Heard ở đá không? Chắc chắn một điều là Amber Heard nó đến với Elon Musk là vì tiền. Đấy, còn đâu sau khi nó lấy đủ rồi hoặc nó cảm thấy không lấy được nữa nhá. Đấy, thì nó mới té. Chứ các bạn đừng có tưởng nó không vì. Một nó lấy được rồi nó té, hai nó cảm thấy nó không lấy được nữa thì nó té. Đấy, hiểu nó phải thông minh một tí. Ok. Ở đâu nói thật với các bạn, ai so sánh với Elon Musk đều là khập khiễng hết. Ông ấy nói thật với các bạn, với giới hạn kiến thức của mình thì theo mình biết ông ấy là gọi là vô địch về thế giới, về gọi là trí thông minh rồi là các thể loại luôn. Theo mình đánh giá thì Elon Musk không có người số 2 đâu, ông ấy là duy nhất đấy.
các bạn ạ. Theo cái gọi là kiến thức của mình biết nhá, người gọi là đỉnh nhất của thế giới này luôn đấy. Nên là không ai so sánh được với ông ấy đâu. Ông ấy không phải ngu đâu, đòi ăn được tiền của ông ấy. Ý là ông ấy không bị am hơn lừa đâu. Rồi, bây giờ mình đội bạn thật ra là muốn cố tình né tránh Kim. Trận này đấu bài cho khá là khó chịu. Mao rồi là thề với các bạn, Kim nó là khắc tinh của Trang, choi chủng cái thứ sát thương đều x2 ấy. Chịu sao được. Đúng không? Mao rồi là thằng Kim. Thật ra thằng Kim này vẫn còn là một con tư chất 15 hay các bạn ạ, vì còn khắc chế được một số con mạnh như là Trang và choi. Một số con tư chất 15 vào đây tịt nhỉm. Tư trong đấu trường không nói làm gì rồi, vào PK cũng tắt ngấm, không bao giờ được gọi là nổi lên. Thề Kim vẫn là một người may mắn đấy các bạn ạ. Này tay Nguyễn lắc ít đây nhá. Hôm trước mình vào Bùi Viện lại đi cùng nhóm bạn. Mình đi một mình thì thật sự là cũng có cái thoải mái của nó, nhưng đi cùng nhóm nó cũng có cái thoải mái của nó. Mao mấy ông chuyên nghiệp nhá, chơi chuyên nghiệp. Đấy, vào đấy công nhận quẩy dã man thật. Đấy, mình suýt nữa thì hút cần với cả chơi bóng cười suýt rồi đấy, nhưng mà thôi nghĩ lại thôi, mình không lên là để lại những cái trải nghiệm thế và để dành để già, đúng không? Để dành để già chơi, chứ bây giờ chơi hết già thật sự các bạn á. Như Lão Hiệp Gà nhá, thề với các bạn nhá, Lão Hiệp Gà thề cuối đời, không gọi cuối đời, gọi là có tuổi một tí và nữa, thề ông béo còn gì mà chơi đâu mà, thề ông máu còn cái gì mà chơi cái gì chán luôn thật, không còn cái thú vui trần đời đó. Ông chơi hết ông trẻ còn đâu đó, đúng không? Ông chả biết tiết kiệm gì hả, thật đấy các bạn ạ. Ở một góc độ nào đấy nhá, còn đâu sau khi mình về già thì có khi mình lại nghĩ khác đi. Còn thời này là thế. Đấy, mình thấy mấy thằng nó làm cùng mình vào quẩy ác lắm các bạn ạ, hít bóng mặt phê đân ra luôn. Rồi 2 con giảm lộ, 3 con giảm lộ, 2 con giảm lộ này chắc là ca phẩy sẽ rồi rút hút các bạn nhá. Mình khá nổi tiếng với mấy trò chơi khôn rồi. Thôi lần này mình quyết định không chơi khôn nữa. Còn cờ tướng á. Trời ơi anh ơi là anh. Thì thật ra mình cũng không coi là nghiện, nhưng mà thề đa phần không biết đa phần, nhưng mà mình biết là có nhiều người là nghiện thôi. Đấy. Nó chơi mặt nó đần nó luôn mà các bạn, cả con trai con gái. Mình không nói là xấu nhá. Đấy, có điều mình cũng có bảo là mình không chơi đâu. Ý của mình là bảo thời điểm này mình sẽ không lựa chọn chơi thời điểm này. Đấy, mình sẽ để dành chứ không phải mình bảo là mình không chơi. Đấy, đúng không? Mình có phản đối đâu. Mình chỉ bảo là mình không chơi thôi, chứ mình cũng có bảo các bạn không. Xem là knock out không? Pu đành xăm. Rồi, biết thì lấy biện chí tử con này phải ngon hơn đâu nhỉ? Phí ấy, đần đấy. Ra theo mình đánh giá đổ đốn một tí nó mới có động lực mà sống. Đấy, chứ đừng có đổ đốn quá, cái gì quá không tốt. Đấy. Các bạn thi thoảng xem mấy cái bộ phim mấy ông già, ông ấy gọi già gân ấy, đúng không? Già rồi còn hay chơi mấy cái trò gọi là của tuổi trẻ ấy. Đấy, các bạn thấy thú vị chứ, đúng không? Và người ta luôn luôn yêu đời, các bạn không biết chứ. Ở cách làng nhà mình khoảng độ 5 đến 6 nhà ấy, có một ông hàng xóm nhà mình. Ông ấy chết được khoảng độ 4 đến 5 năm rồi. Ông ấy hay sang nói chuyện với mình á, vì mình trong xóm đi làm hết. Nói chuyện mấy cụ già chán phèo, ông ấy hay sang nói chuyện với mình. Đấy, rồi tí mình chưa lên tầng 2 này mình làm việc, mình hay ngồi làm việc ở tầng 1. Ông ấy sang nói chuyện với bà mình, ông ấy cũng ngồi nói chuyện với mình luôn. Đấy, cũng chỉ bảo cho mình nhiều cái hay mà. Người ta già, người ta có nhiều kinh nghiệm, nhiều cái hay lắm. Và ông ấy một người không phải không có kiến thức nhé, ông có kiến thức. Đấy, nhưng mà cuối cùng thì ông ấy lại chọn phương án ra đi một cách là tự tử. Ông ấy nhiều bệnh quá, nó gây cho ông ấy đau đớn. Cứ 1 tháng thì các bạn tưởng tượng là đi viện 2-3 lần.
đáng nhẽ phải ở viện đấy cả đời luôn đấy. Nhưng ông ấy trốn, ông ấy không muốn ở viện thì ông ấy tay này tắt đát chém. Ông ấy không ở viện nữa, ông ấy trốn về ở viện chán lắm các bạn ạ, chán. chán chán vãi cả trưởng luôn ấy, quanh chung quanh toàn người bệnh, mặt chả thấy vui cười lúc nào buồn. Đấy, xong rồi mùi thuốc mùi nhiếc, cái không khí của bệnh viện người ta đã cố gắng trồng rất nhiều cây xanh rồi, nhưng thề với các bạn cái mùi của nó không thể nói là dễ chịu được. Chắc chắn luôn. Cái mùi thuốc coi như mình thỉnh thoảng nói là những cái mùi khác. Đấy, riêng cái nói mùi thuốc rồi đã không bao giờ dễ chịu rồi. Đấy, là có cơ hội cái đâu mình trốn về ngay. Đấy, một tháng mấy lần đi viện rồi liên tục chịu những cái cơn đau hành hạ, nhiều bệnh khác nhau. Già mà em sao ông ấy đợt đi ông phải gần 70 mấy rồi, 75, 76 gì rồi đấy. Đấy. Mà con cái là có hiếu nhá, có chăm sóc nhá. Không phải không. Vai mây chờ thôi nhỉ. Đấy, đôi bạn. Không hiểu để được mình dùng cặp vai mây chờ. Hôm nay đánh dê. Đấy. Hôm nay đánh cả là dê vai nhỉ. Đấy. Thế mà cuối cùng ông ấy lại chọn cách đó là ra đi bằng cách tự tử, vãi cả xoài. Ông ấy tự tử bằng cách đó là ông ấy ra đường tàu, ông ấy đâm vào tàu. Đấy. Nhảy xuống sông thì chỗ mình thề với các bạn nói không có sông, ông ấy già ông không đi được xa, không có sông mà sông thì phải leo lên. Chắc ông ấy không leo lên các bạn ạ, mình đoán là thế, không leo lên được cầu. Đấy, mình đoán đấy thôi nhá. Đấy. Mà đi ra đường thì lại sợ ô tô đâm vào cũng chết. Nhưng mà đích thân ông ấy tâm sự, ông ấy bảo là chết như thế thì là hại người khác các bạn ạ. Ai đâm vào phải tội, thì anh đền bao nhiêu tiền của người ta ra thì anh hại người ta. Ông ấy không phải là lẫn đâu đúng không. Ông ấy chọn là đâm vào đường tàu, chả ai phải đền cả, thật luôn. Mình không khuyến khích các bạn, chưa bao giờ tự tử là phương án tốt đâu. Đấy. Và dù nói thế nào chăng nữa, dù rơi vào tình trạng nào chăng nữa, tự tử vẫn là một hướng tiêu cực nhiều hơn là tích cực, hệ lụy nhiều hơn là có hậu. Đấy là góc nhìn của mình. Đấy, mình chưa bao giờ ủng hộ tự tử cả, từ bất kỳ hoàn cảnh nào. Mình cũng đã có từng gọi là có suy nghĩ là tự tử mà thoáng qua thôi. chứ thật ra mình cũng nhát đúng không. Thì mình nhát mà, mình nhát. Nhưng cũng đã từng có một cái suy nghĩ đần độn lúc nào đấy để tự tử. Không nói dối, không phải chém gió đâu, thật đấy. Ông ấy tưởng tôi chém cái gì mà chém. Rồi, để dành cái tuyệt kỹ của Major. Tôi chém gió nhưng mà tôi nói chuyện nhưng mà tôi vẫn hơi bị tỉnh táo ấy. Ok đi Mở Ngọc nha. Không, mấy ông già dơ bẩn thì không nói. Già dơ bẩn nói làm gì. Đấy ông già dơ mà không bẩn. Chơi nét luôn thì... Rồi. Đoạt mạng con này thôi chứ cần thằng này thì giết thì quá dễ đúng không. Xuống đây là cái vị trí yếu nhất trong các loại luôn. Tư chất 15 phế nhất Vịnh Bắc Bộ luôn. Không, mình chưa bao giờ nghĩ tự tử. Thế ông ấy tự tử các bạn ạ. Vì mục đích của ông ấy không mục đích sống. Đấy, ông ấy có một ông bạn hàng xóm cũng cách nhà mình khoảng 1-2 nhà thôi, thi thoảng chơi chơi chắn với nhau các bạn ạ. Nhưng mà mấy năm gần đấy, hai ông không còn đủ minh mẫn để chơi nữa, mắt mờ, chia bài bắt vào thằng cháu nó chia rồi, nhưng mắt mờ nhìn nó không rõ quân. Đấy, đánh không thuộc luật, thi thoảng cãi nhau buồn cười. Hai ông cãi nhau buồn cười lắm. Hai ông cãi nhau, đánh nhau thì chưa đến mức, nhưng mà cãi nhau có các bạn ạ. Rồi chửi nhau kiểu như chửi. Lớp trẻ này các bạn ấy càng ngày càng thấy ít chửi nhau hơn. Nhưng các bạn càng để những người gọi là nhiều tuổi hơn các bạn một chút nhá, ví dụ mấy ông 4X làm việc như lão Hiệp Gà ấy, là bắt đầu chửi bậy vẫn còn ít đấy, thật sự với các bạn. Nhưng nhiều người tầm tuổi ấy, lão Hiệp Gà chửi bậy ám các bạn ạ. Còn cái ông già bà già, nhất là ông thời chiến ấy các bạn ạ, mau chửi bậy thôi rồi luôn, thề
không còn một cái gì để văng ra nữa luôn ý. Đấy, như lão hiệp gào nó còn lịch sự chán thật đấy. Đấy, hai ông ấy nhiều lúc đánh chơi ông này kiểu như không biết luật mà lâu không thuộc luật mà. Đấy, rồi thì cãi nhau đúng không? Nhưng mà rồi lúc không chơi nổi nữa thì nói chung là già quá rồi. Chả còn cái gì mà chơi nữa. Ngày xưa ông ấy cũng chơi cờ tướng ấy các bạn. Lên hẳn một cái nhà ông trẻ mình cũng có họ với mình, em ruột bà mình cách nhà khoảng 2 cây, hay để đánh cờ lắm. Mình thi thoảng qua cũng trầu dìa mà, mình thích đánh cờ mà. Anh già quá không đi nữa, chán chào gì là chán. Lượn ra một đợt thì thi thoảng mình rảnh mình còn nói chuyện thì đa phần là bận, nói chuyện là đếch đầu. Ông ấy qua nói chuyện cùng. Chuyện này khó hay nhở, khó vai. Không có ai nói chuyện cùng thì là chán. Sống không ý gì cả, chịu đau khổ mà không được cái sung sướng gì cả. Chọn cách đấy. Thế nên là thôi, tuổi trẻ mình nghĩ rằng theo mình thì lên là chơi vừa vừa để dành cho tuổi già. Đấy, thật sự chúng ta chơi một ít thôi, còn đâu chủ yếu làm việc đúng không? Già còn chơi. Còn đâu tất nhiên các bạn không muốn sống về dài thôi. Đúng không? Có một cái chủ nghĩa các bạn ạ. Đó là sống tuổi trẻ phải hết mình, không cần phải nghĩ đến tương lai. Đấy. Mình thì mình không ủng hộ quan điểm đấy. Mình thì mình thích một cuộc chơi bền lâu dài. Vị ngọt nó có thể không được đậm. Đấy, mang mát thôi cũng được. Khi thẳng đắng một tí cũng được. Đấy, nhưng nó phải được lâu dài. Đấy, chơi nó phải dài. 5 phút phụt 3 phát à? Chán đúng không? Làm ăn gì? Đấy. Anh em nào mà chơi nhiều quá thì cân chỉnh lại một tí nhá. Đấy, để còn để dành, mình còn hiểu gọi là để dành. Rất là tốt cho về sau đấy các bạn ạ. Rồi, thật chứ không phải tôi chém gió xuông đâu. Nhiều ông ấy cứ tưởng chém bừa đấy. Theo mình thấy cái cách tự tử của ông ấy nhá, mình không ủng hộ đâu nhá. Nhưng theo mình thấy đấy là cái cách gọi là đỡ đau đớn nhất để bạn Khánh Quốc à. Không biết bệnh tật chát đến cỡ nào đâu. Thế khi mà các bạn đã dính bệnh ở trong người ấy, các bạn chắc chắn là các bạn chẳng muốn làm cái quần què thật. Chỉ nghĩ làm sao bao giờ ấy, chóng hết bệnh ấy. Đấy, thề. Còn đâu xác định không trước rồi phải đi sống chung với nó thì chán luôn thật. Là gì phải có sức khỏe trước đã. Không có sức khỏe chán lắm. Mà các bạn biết là người già thì giữ làm sao sức khỏe khó lắm. Nên là trẻ chơi ít để già chơi thì thôi. Chơi Ken với Tung rồi tự tử. Tôi đây tôi chơi Enzo, Ken với Tung nào. Cháo Ken Tung nào ở đây. Rồi thằng Trang Béo mình sẽ phải lấy nộ của nó. Xoáy 2 con đúng không? Hay là tăng công trước? À, first strike nó đánh đau luôn thì cần gì phải tăng công. Thế nó chết được, phí ấy. Tam trọng quyền. Hơi bị đúng chiêu thức đấy. Rồi, sai rồi. Ê, không giết được lột con này, phí ấy. Tại Minh Nguyên tầm này sợ ma. Mình vẫn bị bóng đè các bạn ạ. Cách đây trước hôm mình đi du lịch, trước hôm đấy khoảng độ 2 hôm, từ cách đây khoảng 1 tuần rồi. Meo thì hôm đấy tự nhiên bị bóng đè, tức vai. Lại phải bật điện thoại lên để nghe mới ngủ được. Không nó bị bóng đè, ngoài quần đau ấy. Bị bóng đè khó chịu vác cả trường luôn. Ui, đánh đau ấy. Mình lấy mạng của Trang Béo ấy nhưng đúng không? Tội ao. Để nó quẩy cho. Đừng bảo một phát không chết luôn đấy. Rồi, thêm 1 chiêu nữa là to. Đấy. Ê, nghe phí ấy là bạn hồi sinh.
Ồ thế mà chết rồi. Thằng su đây chán. Để sang tuần mình lại đi tập thể dục nhá. Đấy, sang tuần để lại có một kèo mình mới bắt được thằng đệ mình ở trên cơ quan cùng chỗ làm. Đấy, bắt được kèo nó béo lắm, nó không béo lắm nhưng bụng gọi là bụng to to ấy. Mình dụ nó, anh em mình phải thay đổi thôi, không thể mãi cứ phì lủ như này được. Đấy, nó béo hơn mình nhiều. Đấy, nó cũng muốn rất là có một cái động lực để đi tập thể dục. Đấy. Hey, nào có độc chiêu là vẫn ăn được đấy, không phải gì đâu. Rồi. Đấy, một phát nữa thằng này chết đến đợt thứ 5 thôi các bạn. Tuyệt kỹ của Joe thì không thể nào mà làm được cái gì rồi. Mau may vẫn còn cơ hội này. Bạn huyết của thằng kia đến là nguy hiểm. Ôi xính nha. Nhỏ vai Alan Smith. Mày ăn gì hên ấy. Nhưng sao yếu ấy. Giảm công yếu à? Yếu ấy, yếu như sên luôn. Rồi, Joe không thể có đủ sát thương được. Vận đến 500 thành công lực cũng chả làm gì được. Đúng không? Không vệ. Vệ không có sức tấn công. Một số con vệ đam to phết này các bạn. Không phải Joe. Nên các bạn đừng dọa ma mình nhá. Trước vẫn bị ống nẻ, đết là khó chịu. Mình nói thật với các bạn là có người ngủ bên cạnh thì mình chắc chắn là sẽ ngủ ngon hơn là ngủ một mình. Đấy. Đừng dọa ma. Đợt trước mình bảo dọa ma thoải mái thôi, đừng dọa. Mình cũng không biết là thuốc gì được. Không biết, thật ra mình cũng không dành mấy vụ tự tử đâu Khánh Quốc nhá. Đấy, mình chỉ có thể giải thích thôi, giải thích trong một cái hiểu biết nào thôi, chứ mình cũng không muốn đi sâu vào phân tích là tự tử bằng cách nào thì là thanh thản nhất. Theo mình đánh giá thì mọi chuyện rồi cũng sẽ có cách giải quyết thôi mà. Đấy, chắc chắn đấy các bạn ạ. Đừng có nghĩ tiêu cực quá. Còn sống là còn chiến đấu. Đấy. Cái gì vậy? Đọc comment delay 10 phút nhiều ấy. Thầy ơi thầy có niệm Phật không? Thi thoảng thôi. Bế tắc quá thì mình mới niệm Phật thôi, nhưng đâu. Thường là mình không nhá. Đấy, rất là hiếm khi. Mình phải tự chính mình là chính các bạn ạ. Già thì mới lên là hết sức lực rồi thì mình cần nhờ đến thần Phật. Còn đâu chúng ta có tuổi trẻ đúng không? Sức lực tự thân thôi. Không phải giật mình đâu bạn. Kiểu đấy, không bị bóng đè luôn ấy. Nó cứ làm cho mình khó thở ấy, mình không đi sâu vào giấc ngủ ấy. Nó hiểu có cái gì nó cứ vởn trước mặt ấy, khó chịu ấy. Đấy. Nghĩ lung tung ấy. Ngủ với chó. Không các bạn ạ, nhiều người chọn ngủ với chó thật mà, theo nghĩa đen đấy nhá. Kể cả chó to, chó con luôn. Để các bạn ạ, sạch sẽ. Nhưng mình thì nói thật với các bạn là cũng thích chó phết đấy. Nhưng mà nói chung là một phần là bố mình bệnh nên là cũng không phù hợp ở cùng với chó nhá. Đấy, chó trong nhà lông miếc và bay bẩn lắm. Đấy là cái phụ. Còn cái chính thì là sao nhỉ? Còn cái chính là chủ chắc là tại là mình không thích nuôi. Không phải không thích nuôi, mình cũng thích mà hồi bé cũng khá là thích, nhưng sao mình không nuôi chó nhỉ? Lười à? Thật sự hiện tại thì chắc là lười, nhiều việc quá. Nhiều việc. Cũng có thể sau này mình sẽ nuôi chó. Không chắc chắn nhé. Có khả năng là sau này mình sẽ nuôi chó. Rồi, hay lắm. Hai nhảy sách à? Nhảy. Nhân. Ra full độ, nghĩa là miễn khống. Học lại từ đầu nhé bạn, God DTK nhé. Đấy, bạn lớp mấy thì học lại đúng cái lộ trình ở lớp đấy nhé. Chính xác là nếu ở cấp 3 thì phải bắt đầu lại lộ trình từ lớp 10 nhé. Còn các lớp thấp hơn thì lộ trình cứ từ lớp 8 nhé. Bạn dò trên mạng lộ trình
học lại mất gốc hóa đầy mà các bạn. Sau này mình cũng đăng lên YouTube mình cũng làm, chưa phải bây giờ thôi. Đó, những cái đấy nó không khó tìm. Rồi, hay đấy. Hay đấy. Rap không có nộ ấy. Rap không có nộ như này sẽ hơi nguy hiểm đấy. Khả năng là có các bạn. Sakura ấy, rất cần phải làm khác để lấy cái chắc chắn, chưa phải bây giờ thôi. Rồi sao con Sion bên đội bạn nó nâu có nộ ấy nhỉ? Thật đấy, quá lâu luôn. Mình phải trốn cái này thôi. Mình đoán là sắp chết rồi mà. Choáng rồi à? À, lúc đấy do bị ráp nó là mất nộ các bạn ạ. Đấy, đợt này ráp thì lại không ảnh hưởng gì đến. Đấy, lúc đấy ráp làm nó mất nộ. Hồi sinh hẳn hên đấy. Khó chịu nhỉ? Ráp khó chịu. Trận đấu này theo mình đôi bạn chọn trước nhưng không có nhiều lợi thế vượt trội. Đấy. Choi chắn là hơn ráp rồi nhưng nó không hơn quá nhiều. Hay lắm, độc chiêu này dễ chơi á. Rồi, khinh không thèm đánh kim. Thằng kim mập. Rồi, hôm nay mình PK khá là dễ. Nhìn chung đối thủ tương đối hiền. Và phải nói rằng thế trận hôm nay người ta xếp rất là cân. Đánh sau cũng có gọi là cơ hội để khắc chế người đánh trước. Chứ nhiều trận nó một chiều các bạn. Thì nó không phải trận này. Trận này là một trận đấu dễ dàng cho cá nhân mình. Không có nộ à? Phí. Không có nộ như này hơi nguy hiểm này. Đấy. Sion nó đục chết được ráp mà các bạn. Trọng 2 lần nữa. Nhưng mà đáng tiếc con Sion này nó lại đang dính trên người cái dấu ấn. Vẫn đủ làm nhỏ vai. Chấm máu ấy mà vẫn đủ. Có điều thì lợi thế mình vẫn cho rằng là đang nghiêng về phe ta. Vai của bên mình vẫn còn quá nhiều các búp. Vẫn còn nguyên mạng mà. Đấy, Kim thì nói thật là không nhiều cái để gọi là lợi thế đâu. Dễ khắc chế thôi. Nó mê hoặc. Thế thì chào Kim nhá. Bạn rất tốt, tôi rất tiếc. Rồi. Một mạng của vai đổi lốt một mạng của Sion. Thừa luôn. Thậm chí là không cần đến mạng của vai. Anh em 4 con xông vào Alonso đã đủ thắng rồi. Vì con Sion này là một con đảo các bạn. Phòng thủ của nó có đếm xỉa mấy đâu. Đấy, đánh nhẹ nhẹ cái chết mà. Mình muốn giữ quân. Không thì nhây gói. Ok, hôm nay đánh thắng đấy. Hôm nay tổng cộng mình win 6 trận à? Anh em chọn hôm nay win 6 luôn đúng không? Đánh hăng vai. Thôi ngủ các bạn nhá. Hơi muộn đấy, mình sẽ cố gắng. Tiếp theo, mình sẽ cố gắng livestream sớm giờ hơn một tí nhé. Hôm nay là mấy lần livestream muộn quá. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Rất cảm ơn luôn. Đấy, hẹn gặp lại các bạn trong buổi livestream cũng như những video theo nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn ngủ một giấc ngon nhé. Bye bye. Ngủ ở đây ngủ ngon được hiểu là ngủ để sáng mai ngon dậy đi làm, ngủ một giấc dài đâu nha. Ở đâu rồi? Vẫn tắt rồi.